Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh NTC Channel. Và đã lâu rồi thì em không có lên clip và không có gặp mọi người. Thì nhân cái dịp mà trong tháng 7 này nó có một cái luồng thông tin rất là hot, đang rất là hot ở trên các trang mạng xã hội. Đó là về cái thông tin Honda CR-V mới phiên bản lắp ráp Việt Nam. Thì nhân cái dịp đó thì ngày hôm nay em sẽ giới thiệu với mọi người về những cái thông tin chính thức của cái Honda CR-V lắp ráp phiên bản Việt Nam này. Đó, thì về đầu tiên là thời gian mà CR-V lắp ráp khi nào ra mắt, đó là vào cuối tháng 7 này, là ngày 31 tháng 7 thì bên Honda Việt Nam người ta sẽ công bố về những cái thông tin như là mức giá nè, màu sắc, rồi những cái thông số kỹ thuật. Đó, thì vào đầu tháng 8 thì bên đại lý em sẽ bắt đầu bán chiếc CR-V lắp ráp Việt Nam này. Rồi, thì tại sao em lại làm cái clip này? Thì chủ đề chính của ngày hôm nay em sẽ giới thiệu đến mọi người là cái quy trình mà chúng ta đặt trước chiếc xe này. Đó, để chúng ta trở thành một trong những người đầu tiên sở hữu chiếc xe này tại Việt Nam. Rồi, trước khi mà vào cái phần đơn đặt hàng thì em sẽ giới thiệu sơ về những cái điểm thay đổi giữa Honda CR-V nhập Thái và Honda CR-V lắp ráp tại Việt Nam. Thì đầu tiên, ở phần đầu xe của chúng ta thì hệ thống đèn vẫn là sử dụng đèn full LED cho bản cao cấp nhất. Và cái thay đổi so với giữa hai phiên bản đó là cái phần cản ở đây. Đó, ở phiên bản mới thì nó sẽ vuốt cái phần cản này, nó ốp lên thêm một cái phần cản nữa. Và phía trước thì nó sẽ có một cái radar để chúng ta, cái đó là chức năng của Honda Sensing mới ở phiên bản lắp ráp. Đó, thì về cái phần Honda Sensing thì NTC sẽ làm chi tiết hơn là Honda Sensing nó gồm những cái gì và nó có chức năng gì. Thì ở những clip sau tụi em sẽ làm và đưa video đó lên cho mọi người tham khảo. Rồi, về phần hông xe thì cái điểm thay đổi tiếp theo đó là bộ mâm của Honda CR-V. Đó, thì chúng em cũng sẽ đưa cái hình cụ thể lên cho mọi người so sánh giữa hai cái phiên bản này. Đó, rồi ở phần đặc biệt là gương chiếu hậu phía bên phải này thì Honda phiên bản lắp ráp Việt Nam nó sẽ có thêm một cái phần camera ở đây. Đó, nó có chức năng gọi là camera lan quát, là để chúng ta đi và quan sát cái làn đường phía bên phải nó sẽ dễ dàng và an toàn hơn cho người lái. Đó, rồi tổng thể thì phần hông nó vẫn như vậy. Rồi về phần phía đuôi xe nó sẽ có cái thay đổi về cái phần lipo ở phía dưới này. Đó, rồi và đặc biệt ở cái phiên bản lắp ráp Việt Nam nó sẽ có cái phần gọi là thông thường chúng ta hay gọi là đá cốp. Đó là thì đúng theo của Honda nó sẽ gọi là mở cốp lãnh tay. Đó, thì chúng ta khi mà chúng ta đến xe ở phiên bản cao cấp nhất, chúng ta chỉ cần quơ cái chân dưới đây thôi là cốp nó sẽ tự mở lên, thay vì ở phiên bản này chúng ta phải bấm nút. Đó là một cái hay. Rồi, thì tổng thể ở bên ngoài thì nó là một số điểm thay đổi như vậy. Rồi về phía bên trong xe thì sao? Thì mời anh chị cùng vào xe. Đó, mình tham khảo thử. Rồi, về những cái hình ảnh công bố ban đầu mà Honda người ta giới thiệu thì ở Honda CR-V phiên bản lắp ráp nó sẽ trao chuốt lại những cái đường vân này. Đó, và đặc biệt thêm là nó sẽ có cái phần sạc không dây cho điện thoại. Đó là một cái hay dành cho cái Honda CR-V lắp ráp Việt Nam. Rồi, đó là những cái điểm khác nhau giữa hai phiên bản nhập và lắp ráp. Thì còn về những cái phần giống nhau thì đó là về hộp số nè, về động cơ, về cái tính năng an toàn, về nội thất thì nó cũng tương tự như nhau. Đó, và nói về cái giá của Honda CR-V phiên bản lắp ráp Việt Nam này thì Honda người ta cam kết với phía bên đại lý là giá của phiên bản cao nhất sẽ không vượt quá 1 tỷ 120 triệu đồng. Rồi, thì nếu mà so với phiên bản nhập Thái thì chúng ta có thể mường tượng được là nó sẽ chênh lệch với nhau tầm 25 triệu. Đó, thì anh chị có thể mình tính thử cái giá tạm tính của cái phiên bản thấp cũng như là phiên bản giữa, nó sẽ rơi vào tầm 1 tỷ 010 triệu với phiên bản thấp nhất và 1 tỷ 050 triệu với phiên bản giữa. Đó, thì nếu mà tính ra là chúng ta được ngay vào cái đợt mà giảm thuế trước bạ 50% nữa. Đó, dành cho xe lắp ráp Việt Nam thì cái giá mà lăn bánh của cái phiên bản cao nhất, phiên bản lắp ráp Việt Nam CR-V này
thì nó sẽ đâu đó khoảng là 1,2 tỷ đổ lại thôi. Đó, một cái giá phải nói là quá tốt với những cái trang bị được cải tiến cũng như là cái chức năng Honda Sensing. Đó, thì mọi người có thể thấy chúng ta được lợi rất là nhiều. Rồi, thì đến cái phần trọng tâm của ngày hôm nay thì đây, mình xin giới thiệu với mọi người. Đó, đây là cái đơn đặt hàng của đại lý bên em. Thì tại sao lại có cái đơn đặt hàng này? Thì mình có thể mình thích chiếc Honda CR-V lắp ráp này và mình muốn sở hữu nó trong vòng khi mà vừa ra mắt, thì mình có thể đặt hàng với đại lý bên em để mình book chỗ trước. Thì khi tới mà ra mắt đó, mình là trở thành những khách hàng mà đầu tiên có thể sở hữu chiếc xe này tại Việt Nam. Thì với cái đơn đặt hàng này nó sẽ có những cái lợi ích gì cho mình. Thì ở trên đơn đặt hàng này thì anh chị có thể thấy đây, anh camera lại gần xíu nè, mình có thể thấy là những cái thông tin nó thể hiện đầy đủ trên đây luôn. Thông tin khách hàng nè, rồi chi tiết xe, thông tin xe, rồi đây đặc biệt là cái phần khuyến mãi ở đây. Đó, cái phần khuyến mãi này thì đại lý em sẽ ưu tiên cho những khách hàng nào mà mình thật sự là mình yêu thích cái dòng Honda CR-V lắp ráp Việt Nam này và mình muốn sở hữu nó trước những người khác, thì đại lý bên em sẽ ưu ái cho mình là mình sẽ được hưởng khuyến mãi. Đó, mình được hưởng khuyến mãi khi mà mình đặt trước chiếc xe này luôn. Đó, rồi phía dưới này là phần thanh toán. Rồi ở đây có một cái mục là cam kết với mọi người là khi mọi người đặt cái chiếc xe này ở phía bên em và đến cái thời điểm mà nó ra mắt, ví dụ mà anh chị thấy cái giá mà nó không giống như là bên em công bố hoặc là báo cho mình, hoặc là chiếc xe nó có những cái điểm mà mình không có thích, thì mình có thể lấy lợi 100% giá trị mà tiền cọc mình đã cọc cho bên em. Thì đó, mình không có mất một cái gì cả. Mình đặt cọc ví dụ 10 triệu, 20 triệu gì đó để mình booking cái chỗ mình mua xe. Rồi đến khi mà ra mắt thì mọi người có thể, nếu mà mình thích thì mình tiến hành mình lên hợp đồng và mình mua xe, còn mình không thích thì mình có thể lấy tiền lại. Đó, mình đâu có mất mát gì đâu, vừa được lợi đôi đường. Rồi, và một điểm thì tại sao lại có cái đơn đặt hàng này mà lại không đợi đến khi mà xe ra mắt thì chúng ta hãy tiến hành mua? Đó là tại vì Honda Việt Nam người ta sẽ có một cái mức giới hạn để sản xuất những cái xe này và giao về cho từng đại lý ở toàn quốc Việt Nam. Thì hiện tại số lượng đại lý nó lên tới 40 đại lý rồi, thì cái lượng mà xe giao cho từng đại lý nó cũng sẽ có một mức giới hạn nhất định. Đó, vì thế mà chúng ta có một cái đơn đặt hàng này để chúng ta book với bên Honda Việt Nam, là mình định là mình mua chiếc xe đó thì Honda Việt Nam người ta sẽ dành cái phần đó cho mình. Đó, thì thế mà ví dụ như là anh chị đợi đến khi mà xe nó ra mắt chính thức thì mình mới tiến hành mình làm hợp đồng mình mua xe, thì tới lúc đó cái sản lượng xe nó đã về đại lý hết và nó đã phân bổ cho những khách hàng mà mình đặt trước rồi, thì tới lúc đó thì nó đã hết xe để cho mình mua, thì mình phải đợi tầm 1 tháng tới đầu tháng 9 mình mới tiến hành mình đặt cọc mình mua xe được. Thì đâu đó nó sẽ rơi vào khoảng tới giữa tháng 9 hoặc là cuối tháng 9 mình mới nhận xe được. Đó, thì đây là cái lợi ích cho những khách hàng mà thực sự yêu thích và muốn mua chiếc CR-V này. Thì mình đặt cọc mình book chiếc xe trước để mình giữ chỗ, và tới đầu tháng 8 thì khi mà xe ra mắt rồi thì ví dụ mà mình yêu thích chiếc xe và mình thấy cái mức giá nó hợp lý, cái mẫu xe nó đẹp, nó ưng ý với mình. Đó, và nó được thêm một cái lợi nữa là nó đầy đủ màu sắc cho anh chị lựa chọn ở ngay tại thời điểm này khi mà mình booking chiếc xe luôn. Đó, ví dụ mà mình đợi tới đó lại ví dụ mà nó có xe đi nhưng mà nó lại không có cái màu của mình yêu thích, đó thì nó lại khó cho mình phải đợi tiếp. Đó, thì đây là cái lợi ích kép luôn, là mình vừa được hưởng khuyến mãi và mình vừa được một cái chỗ giữ chỗ để mình mua xe. Thì tới đó mình không mua thì mình lấy lại tiền cọc, lấy lại 100% tiền cọc luôn, mình không có mất mát gì hết. Đó, thì tới đó mình ưng ý rồi, mình chốt được chiếc xe mà mình yêu thích rồi. Đó, thì mình sẽ bắt đầu tiến hành các bước tiếp theo, đó là lên hợp đồng, rồi mình tiến hành ví dụ là mua tiền mặt thì không nói gì, thì còn mua ngân hàng á, thì mình tiến hành mình lên hợp đồng và mình tiến hành mình làm các thủ tục bên ngân hàng rồi mình tiến hành mình mua xe thôi. Đó, mình không phải chờ đợi gì hết. Đó, thì đây là cái lợi ích của cái phiếu đặt hàng này dành cho anh chị. Và hồi nãy giờ thì em quên nói về những cái mẫu màu của chiếc Honda CR-V mới phiên bản lắp ráp Việt Nam này. Thì em nhắc lại với anh chị, đó là ở cái phiên bản lắp ráp Việt Nam mình sẽ có được 5 cái mã màu cho mình lựa chọn, là màu trắng nè, màu đen nè, màu xanh dương đen, như cái màu mà hôm nay mà các anh chị chúng ta chia sẻ những cái hình ảnh trên group á, anh chị có thể thấy.
và màu titan, màu bạc, đặc biệt là màu nâu titan. Thì bây giờ Honda người ta đã đem cái màu đó trở lại với cái phiên bản lắp ráp Việt Nam này. So với cái mẫu mà nhập Thái này thì chúng ta sẽ không có cái màu đỏ, thì bây giờ chúng ta phải chờ đợi đến khi mà Honda nó chính thức ra mắt thì nó sẽ có cái màu đỏ đó hay không, thì mình phải chờ đợi đến khi đó thì mình mới biết được đó. Và với cái màu đỏ này thì em cũng thắc mắc là tại sao Honda nó lại không có ra vào cái đợt ra mắt này. Thì nếu mà các anh chị nào mà mình yêu thích cái màu đỏ thì mình có thể đợi đến đợt tháng 9 hoặc là tháng 10 coi Honda nó có đem cái màu đó vào cái phiên bản lắp ráp Việt Nam hay là không. Rồi một lần nữa thì em xin nhắc lại 5 mã màu mới của cái Honda CR-V phiên bản lắp ráp Việt Nam này. Đó là màu trắng nè, màu đen nè, màu bạc, màu xanh đen và màu titan. Đó, thì còn cái màu đỏ thì chúng ta phải đợi đến tháng 9 tháng 10 coi Việt Nam nó có động thái gì về cái mẫu màu này hay không. Rồi hy vọng là nó sẽ ra cái màu này đối với các anh chị mà mình cực kỳ thích màu đỏ. Và đến đây thì em xin cảm ơn mọi người đã quan tâm cũng như là theo dõi cái video ngày hôm nay của em. Thì và còn một điều nữa là vào cuối tháng 7 này thì bên team của em sẽ có một đợt lái thử tại Bến Tre. Thì tại tỉnh Bến Tre, ngay thành phố Bến Tre luôn. Địa chỉ là quán cà phê Vivata Coffee tại Bến Tre. Thì cái địa chỉ cụ thể em sẽ để phía bên dưới clip. Thì anh chị mình những anh chị mà đang ở tỉnh Bến Tre cũng như là các tỉnh mà lân cận, nếu mà mình không có cái thời gian để mình sắp xếp mình lên tới đại lý ở trên Sài Gòn chúng ta lấy thử, thì mọi người có thể tranh thủ cái dịp này, chúng ta dành ít thời gian để đến cái địa điểm quán cà phê Vivata Coffee để chúng ta có thể lái thử và trải nghiệm các dòng xe Honda, cũng như là chúng ta trao đổi về những cái mức giá khuyến mãi hoặc là thông tin xe, những cái gì mà chúng ta thắc mắc về xe đó thì nhóm NTC Channel sẽ giải đáp cho mình đó. Và đặc biệt là đối với những anh chị nào mà chúng ta tham dự cái buổi lái thử này thì riêng kênh NTC Channel sẽ có những cái khuyến mãi dành riêng cho các anh chị luôn. Nếu mà mình đến cái buổi lái thử này và chúng ta ưng ý cái mẫu xe mà mình đang thích đó thì chúng ta có thể tiến hành đặt cọc luôn, và NTC Channel sẽ có những cái mức khuyến mãi riêng dành cho quý anh chị khi mà chúng ta tiến hành đặt cọc xe ở cái chỗ địa điểm lái thử đó luôn. Và với những cái mẫu xe mà mình yêu thích thì anh chị có thể tham khảo cái thông tin từ thời điểm hiện tại cho đến cuối tháng 7, đến khi mà cái chương trình lái thử tại Bến Tre á, tụi em bắt đầu ở dưới á, thì mình có thể đến và mình chạy thử rồi mình trao đổi, mình chốt cái xe mà mình mong muốn đó. Thì đây cũng là một dịp tốt để cho anh chị có những cái trải nghiệm thực tế, chúng ta đánh giá trực quan được chiếc xe mà mình yêu thích luôn. Rồi thì nếu mà mọi người thấy cái video ngày hôm nay của em nó có hữu ích và có thông tin cần thiết dành cho mọi người thì mọi người hãy dành ít thời gian bấm cái nút like cũng như là subscribe kênh để theo dõi những cái video mới nhất của kênh NTC Channel. Và một lần nữa em xin cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi video này. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.